quý vị và các bạn, chăm sóc trẻ sơ sinh không chỉ gây lúng túng với các bà mẹ sinh con đau lòng mà ngay cả những bà mẹ đã có kinh nghiệm cũng cần trau dồi thêm kiến thức để chăm con một cách hiệu quả. Trong thời kỳ này, bé sơ sinh có nhiều điểm đặc biệt mà các ông bố bà mẹ cần phải lưu tâm để có thể nuôi bé khỏe và phát triển toàn diện. Mời quý khán giả cùng theo dõi chương trình Sức khỏe Giang kỳ này. Cùng trò chuyện với chúng ta về chủ đề này, xin được giới thiệu bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Thị Thúy Hồng, trưởng khoa nhi sơ sinh Bệnh viện Quốc tế Phương Châu. Xin chào bác sĩ. Chào chị Phương Thảo, chào quý khán giả. Thưa bác sĩ, trẻ sơ sinh thì còn rất là nhỏ bé và yếu ớt, rất cần được chăm sóc nuôi dưỡng một cách khoa học. Điều quan trọng trước tiên đó là dinh dưỡng cho bé yêu vào thời kỳ này. Dinh dưỡng cho em bé sơ sinh cũng như là em bé trong 6 tháng đầu đời thì cái nguồn dinh dưỡng duy nhất chỉ đó là sữa thôi. Và trong tất cả các loại sữa thì sữa mẹ là cái nguồn dinh dưỡng tốt và phù hợp với bé nhất. Và tất cả những bà mẹ mà sau khi sinh con thì hầu hết đều có đủ sữa để nuôi cho bé hoàn toàn trong 6 tháng đầu, chỉ toàn là sữa mẹ. Nếu như bà mẹ đó biết cái cách là cho con bú đúng cũng như biết cách giữ sữa. Vậy làm thế nào để người mẹ có nhiều sữa và có sữa tốt cho con bú? Để mẹ có đủ sữa cho em bé bú thì cái cơ thể mẹ sẽ tiết sữa theo nhu cầu của em bé. Nếu như em bé có nhu cầu sữa nhiều thì cơ thể mẹ tiết nhiều. Vậy thì làm sao biết được cơ thể mẹ sao biết được là em bé có nhu cầu nhiều? Bằng cách là em bé sẽ bú mẹ. Nếu như em bé bú mẹ nhiều thì cơ thể của mẹ sẽ tiết ra nhiều sữa. Đó là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai là để tiết được ra nhiều sữa thì phải có nguồn nguyên liệu, có nghĩa là cái chất dinh dưỡng mẹ ăn vào. Mẹ phải ăn cái chế độ ăn của mẹ phải nhiều lên để cho cái phần còn nuôi cho con nữa. Và cái các thức ăn thì phải đa dạng thức ăn để cái chất lượng được đảm bảo, không có bị thiếu chất. Và cái lượng nước mà mẹ uống vào đó thì phải từ 3 lít trên ngày, bao gồm cả là sữa, rồi canh rau và nước tạo năng lượng đó, tức là những cái nước uống vào nhưng mà là nước tạo năng lượng thì càng tốt, giống như là sữa rồi nước trái cây chẳng hạn. Thì hai cái yếu tố đó thì là hai yếu tố cơ bản. Tuy nhiên nếu đã đủ rồi mà còn một yếu tố không kém phần quan trọng nữa, đó là cái tinh thần của mẹ. Nếu như mẹ không có được thoải mái, mẹ bị căng thẳng, mẹ quá mệt mỏi, mẹ thiếu ngủ, mẹ bị stress, mẹ bị cảm thấy không vui, không được chia sẻ thì khi đó cái cơ thể sẽ tiết ra một cái chất để ức chế tiết sữa. Chính vì vậy cho nên là để được cái điều đó thì trong gia đình phải phân công công việc, phải được chia sẻ với bà mẹ. Bởi vì khi bà mẹ mang thai con 9 tháng 10 ngày rồi, trải qua cuộc sanh nở rồi, chăm con đêm khuya, rồi phải đảm bảo đủ sữa để cho con bú nữa, thì là quá sức đi. Cho nên là nhất là người bố phải phụ giúp mẹ và những người trong gia đình được phân công, để khi em bé nó được bú mẹ xong rồi thì bé ngủ thì mẹ cũng phải tranh thủ ngủ. Bởi trong lúc ngủ của mẹ thì cơ thể mẹ tiết ra sữa rất là nhiều. Đó là cái yếu tố về phía người mẹ. Và nếu như mẹ đã đủ sữa rồi, nhưng mà có trường hợp cũng rất là nhiều nha, là em bé nó không có chịu bú. Thì cái yếu tố đó rất là quan trọng. Nhưng mà mẹ cũng lo lắng. Mà thường bây giờ là ngày xưa thì sữa công thức ít, còn bây giờ mà em bé nó không chịu bú, thế là lo lắm rồi. Em bé khóc lên là gia đình đã lo dữ lắm rồi. Cho nên là khi đó là cho sữa, mình không kiên trì mà mình không biết cách là sẽ bị mất sữa. Cho nên là để em bé nó tiếp nhận một cách dễ dàng thì em bé sinh ra nó sẽ không có biết phân biệt là sữa nào tốt, sữa nào gì hết, là do mình tập thôi. Cho nên nếu như ngay từ đầu mà mình đã cho em bé nó bú sữa công thức rồi và nó đã quen thời gian lâu rồi thì nó sẽ chê sữa mẹ, bởi sữa công thức nó ngọt hơn. Cái thứ hai nữa là cái nắp thuốc bình nó khác. Cho nên mà khi em bé nó về với mẹ thì phải được bú mẹ càng sớm càng tốt. Thì em bé nó sẽ quen như vậy. Dạ thưa bác sĩ, những người mẹ có con lần đầu thì hẳn sẽ thắc mắc làm sao biết được trẻ đã bú đủ và lo lắng liệu con no chưa, lượng sữa bú vào có đủ cho con tăng cân hay không. Trước tiên đó là em bé, cái số lần em bé nó bú mẹ thì tối thiểu là 8 lần cả ngày lẫn đêm, có nghĩa là mỗi cử bú cách nhau khoảng 3 tiếng đồng hồ. Tuy nhiên nếu em bé nó có nhu cầu nó bú sớm hơn thì cho bú sớm hơn, theo cái nhu cầu của em bé. Cái thứ hai nữa là cái cử bú kéo dài khoảng 10 đến 15 phút.
Nếu như kéo dài quá có nghĩa là sữa mẹ thiếu, em bé nó chưa đủ no nên nó cứ đeo mẹ nó bú suốt. Cái thứ ba nữa là sau khi em bé nó bú no rồi thì nó sẽ buông ra và nó ngủ một giấc ngon kéo dài, thường từ 2-3 tiếng đồng hồ, rồi mới thức dậy và rồi bú lại bú tiếp. Cái điều nữa đó là mình theo dõi cái lượng nước tiểu của em bé. Thường em bé nó bú đủ sữa thì nó sẽ tiểu từ 6 đến 8 lần trong 24 giờ. Cái điều cũng rất là quyết định nữa đó là cái sự tăng cân của em bé. Em bé trong 3 tháng đầu thì nó tăng khoảng 30 đến 35 gram trên ngày. Nếu thỏa hết những cái điều đó thì em bé mình nó sữa này đủ. Với những cái dấu hiệu nhận biết liệu trẻ đã bú đủ sữa hay chưa thì các mẹ có thể yên tâm hơn. Thưa bác sĩ, việc chăm sóc tắm bé cũng gây lúng túng cho các ông bố bà mẹ, nhất là việc chăm sóc rốn, vì nơi đây có thể là cửa ngõ để vi khuẩn xâm nhập cơ thể trẻ nếu không được chăm sóc tốt. Vậy cần chăm sóc như thế nào? Thì thông thường là sau khi xuất viện là rốn cái phần trên đã khô rồi, đã được thép gập rốn rồi, thì cái phần mà sẽ tiết dịch là cái phần còn ướt dưới, tức là chưa có rụng ở cái phần dưới chân thì phần đó mới là tiết dịch. Và lúc đầu thì tiết dịch nó có chưa nhiễm trùng gì đâu, chỉ là dịch tiết do rốn chưa khô thôi. Nhưng nếu mà mình không biết chăm sóc, mình không có làm khô tốt đó, thì cái phần đó là cái môi trường để cho nhiễm khuẩn vô, và cái thời gian lâu hơn thì vi trùng nó sẽ xâm nhập vào từ cái chỗ đó. Cho nên là khi mà chăm sóc rốn thì quý cha mẹ nên chú ý là phải từ cái chân rốn, cái phần ướt đó. Có đôi khi cái rốn nó bị có thể nó bị cong, nó bị che khuất một cái phần chân rốn thì mình cũng rửa ở phía dưới đó luôn, và luôn luôn đi từ cái chân rốn lên trên, rồi bỏ cái tăm rửa đó, cái tăm bông rửa đó, và đi từ chân rốn lan rộng ra phía cái phần da. Và việc cái chăm sóc rốn thì luôn luôn phải được thực hiện sau khi tắm bé, bởi thông thường tắm bé dễ bị ướt rốn, dễ bị những cái chất xơ dính vào. Còn việc tắm bé cũng vậy, cũng phải được thực hiện thường là mỗi ngày một lần, mỗi ngày một lần, nhưng mà đừng có sáng sớm quá, thường em bé nó dễ bị lạnh. Rồi còn vấn đề chăm sóc nữa là khi em bé khóc thì cha mẹ không biết khóc thì khi lần đầu rất là lúng túng, không biết như thế nào. Thì những vấn đề cơ bản ví dụ là khi bé khóc thì mình kiểm tra xem bé có đói không, rồi có nóng quá không, có lạnh quá không, có bị ướt tả không, hoặc là nếu mình đã kiểm tra những vấn đề đó rồi mà em bé vẫn còn khóc nữa thì có thể những nguyên nhân thường gặp, ví dụ như em bé nó bị đau bụng do co thắt ấy, thì những cái đau bụng do co thắt, hoặc là em bé nó bị thiếu canxi, thì cái cách để mà các cha mẹ dỗ thì không phải là rung nắc bé. Cả hai trường hợp đó thì mình đều ôm bé vào lòng, bụng của bé áp sát vào bụng của mẹ, và mình ôm chặt bé để cho bé cảm giác an tâm, được vỗ về. Cái thứ hai nữa là ôm vô như vậy thì cái bụng bé sẽ ấm và bé sẽ giảm đau bụng. Cũng như thiếu canxi cũng vậy, nếu như mình cứ rung lắc nhiều em bé nó càng khóc nhiều hơn. Cho nên là các cha mẹ nhớ là khi giữ em bé là đừng có rung lắc nhiều, bởi rung lắc nhiều nó còn có một tác hại nữa là khi não em bé nó sẽ va chạm, tức là nó sẽ di động và nó va chạm vào trong cái xương sọ và nó có thể gây tổn thương não. Dạ, thưa bác sĩ, bé nhỏ thì rất thường hay bị hăm. Vậy đối với trường hợp này thì mình cần phòng ngừa và điều trị như thế nào? Đối với hăm của em bé thì thường là những cái vị trí, ví dụ như những cái nếp gấp, những cái vùng mà tiết mồ hôi nhiều, rồi khó vệ sinh, và cái da bình thường của em bé thì nó đã được cái cân bằng đó, nó đã bị phá vỡ rồi. Có thể là do mình vệ sinh bằng tay chẳng hạn, hoặc là ở trong cái môi trường ẩm ướt nóng nhiều thì da của em bé nó sẽ bị hăm. Thì bước trước tiên nếu mình phát hiện sớm được thì mình sẽ hạn chế những đó. Luôn luôn phải giữ khô thoáng những cái nếp gấp vùng cổ, tay, chân, mông chẳng hạn. Rồi khi mà mình để khô thoáng, luôn luôn phải làm sạch sẽ khô thoáng. Nếu như mà mình thấy không có cải thiện đi mà càng nhiều hơn nữa thì mình chắc phải tới bác sĩ khám. Chăm sóc trẻ sơ sinh là việc làm đòi hỏi sự tỉ mỉ, cẩn thận của người mẹ. Vậy các ông bố ba mẹ cần phải chú ý theo dõi những thay đổi gì của bé vào thời kỳ này? Trước tiên là về dinh dưỡng thì như này, cái phần trên em đã nói rồi, cách theo dõi để sao để cho bé nó biết là uống đủ rồi nó tăng cân tốt. Rồi thứ hai nữa là vấn đề ngủ, ở trẻ sơ sinh trẻ ngủ rất nhiều, khoảng 20 tiếng trên ngày luôn á. Rồi tiểu cũng vậy, tiểu rất là nhiều, 6 đến 8 lần. Tiêu thì những em bé mà đi cầu, những em bé mà bú sữa mẹ hoàn toàn thì phân của em bé thường nó không có
không có đóng khuôn hoặc là đặc quá, có khi nó có hơi tí nước màu vàng. Mình theo dõi nhiệt độ em bé rất là quan trọng. Mỗi gia đình có em bé nhỏ cần phải mua một cái nhiệt kế để trong nhà, để khi bất kỳ lúc nào mình nghi ngờ là em bé mình bị lạnh hoặc là bị nóng, thì bằng cách là mình đo nhiệt độ cho em bé. Đo nhiệt độ bình thường của em bé là từ 36 độ 5 đến 37 độ 5. Nếu như em bé nó nhiệt độ thấp hơn thì mình phải giữ ấm cho bé. Còn nếu em bé nó sốt là trên 37 độ 5 thì đặc biệt đối với sơ sinh thì nó sốt cần phải chú ý hơn những trẻ lớn. Lý do là cơ thể sơ sinh rất là ngắn. Cái thứ hai, sức đề kháng rất là yếu, cho nên một khi em bé nó bị nhiễm trùng, nó sẽ không có khu trú dễ dàng được như người lớn hay trẻ lớn, là rất là dễ vô nhiễm trùng huyết. Và khi nhiễm trùng huyết thì cái tỷ lệ cao là vô gây viêm màng não. 3 em bé sơ sinh sốt thì có một em bé sơ sinh viêm màng não. Chính vì vậy khi mình phát hiện được em bé sơ sinh bị sốt thì phải đưa đi tới bác sĩ đến bệnh viện. Thêm một vấn đề nữa là theo dõi làn da. Luôn luôn khuyên là các em bé và bà mẹ phải phơi nắng mỗi sáng, thường khoảng 20 phút. Thì cái chức năng, cái việc phơi nắng nó để làm gì? Để tổng hợp cái vitamin D, giúp em bé hấp thu được canxi. Cái phơi nắng ngoài cái việc hấp thu canxi D còn có việc là mình đem ra ánh sáng để mình nhìn em bé. Mình để nhìn em bé xem là em bé nó có vàng da không, cái sự thay đổi nó như thế nào. Chứ mình để trong phòng tối thì mình rất là khó để nhận biết điều đó. Cảm ơn bác sĩ Nguyễn Thị Thúy Hồng. Hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp các bà mẹ trang bị thêm kiến thức chăm sóc trẻ sơ sinh, giúp bé yêu luôn thấy thoải mái, an toàn và phát triển khỏe mạnh.